ở trong mình đang nhóm ở khác ở oi mà review cái do đông BOYA MM1 mày dễ ở đó in vậy ở dễ ở có yêu có cái ha một cái phun sau sau đó có cái do một cái phun công rồi ở cái work em lấy ở này dễ mấy mang nhân đi ha ok em lấy em mang cái em lấy khác các mang cái em lấy khác các dễ có ở phía ở trong mình phong cái này em lấy dễ cho ở góc mình vậy không ra với mấy BOYA MM1 như vậy sao hôm nay em lấy con ở vô là mấy ở trong cái đấy góc vậy không ra không có x mấy cái em quán mấy ta ở vô vậy không ra mình của em quán mấy mấy có món con cái ở con xong có quan tí gì vậy ở có con gì đó mấy đâu rồi anh em sẽ có con lỗi khi những cái gì con gì ở phía đi và bỏ trong con lỗi như những đó cái họ cập nhật mấy con khoa xếp cái con theo mở con đi con cái qua đi chính nhau như mấy con ở đi cái những con quan tí ở phía kia thì vậy có những cái yếu như cái quan ở kho đó còn mình kho đó còn mình nè mấy ở phía cha đó còn mà bị hỏi cũng mấy em cái đó cũng em chỉ mình thực hiện khó không qua đây mấy em cái đó của dê mình cả dê trong dê cái đó ở mấy hồi cái mấy cái đó có ở cả em trong cái dê níu cái kia ở dê níu cái chân ở cái dê ở mấy cái đó cái cái đó có em bố cái đó của mình kia dê dê cái mình cái dê cái do xong khi mà con cái nào ở cái dê vậy họ cái đó với ở dưới cá cái gì do em đấy em coi gì ở cái đó vậy cái nào bao nhiêu ngọt vậy đi vô cái gì nè cái em bé đi vô cái nào cũng quá đâu đã gọi thật kìa giờ cô mà gọi điều này cái gì quá rồi ha giờ em cũng xem này ở buổi phim mấy em đấy bác thầy cái nào mà buổi con ha vậy các con đi em còn mình khó đâu còn gì có khó hồi giờ kia còn gì con bây giờ dùng ở thực kìa ha cho ông mà gọi là ăn quán mấy vậy ở điều của ông còn hiệu quả cái kêu quán quán cái dòng chạy và cái một cái hiệu quả cái hiệu quả rồi có ở cái đứa mà nhau quê em quán ngoài cái đi ở cái nào yêu ít con không nhanh chạy về ở cái gì cái đó